Chúa Trời xin tới giúp con. Muôn lạy Chúa xin mong phù trợ. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đến thiên thu văn đại. Amen. Alleluia. Lạy Chúa xin thương xót chúng con. Vì chúng con đã xúc phạm đến Chúa. Lạy Chúa xin tỏ lòng từ bi Chúa cho chúng con. Và ban ơn cứu độ cho chúng con. Xin Thiên Chúa toàn năng thương xót tha tội. Và dẫn đưa chúng ta đến sự sống đời đời. Amen. Ngôi lời thánh phù quang vinh. Ngài là chính vì cứu tinh giang trần, nguyện cầu ánh sáng muôn dân, cánh phòng dân ngủ cho đoàn con đây. Ngài là linh hồn an bài, năm cánh so vang đôi thay tuyệt vời. Chúng con mệt mỏi rã rời, một đêm an nghỉ xin bồi dưỡng Chúa. Âm tin Ngài đã phá xưa, nay xin cứu khỏi ác thù hiểm nguy. Kéo đoàn con chưa hư đi, uống công ra mau chuộc về bây nay. Vậy dầu cho xa thân này, đêm khuya dâng điểm mây xoay nặng nề, thì lòng chi vẫn một bề, cùng Ngài gắn bó như quỷ hương. Người khen vua cả thiên đường, lừng danh đánh bại ba vương tứ thần. Ngàn đời hiên tri muôn dân, cùng ngôi thánh phù thánh thần quang vinh. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Lạy Chúa xin nghe lời con khấn nguyện. Lắng nghe con nài van, bởi Ngài thành tin. Đáp lại lời con, vì Ngài công minh. Xin cho đời tôi ta đã xin sự. Vì chưa thanh nhân Ngài, chẳng có người nào là công chính. Kẻ thù bách hại con, trà đạp con dưới đất, đẩy vào chôn tôi tăng, như những người đã chết từ bao thua. Ơi giờ con chỉ còn thôi không, nghe con tin ra lệnh trong mình. Nhớ ngày xưa tháng cũ, con hoài niệm mọi công trình của Chúa, và gầm suy việc tay Chúa làm nên. Hai tay cầu Chúa giơ lên, hồn con khát Chúa như miền đất khô. Xin mau đáp lời con, lạy Chúa, hỡi giờ con nay đã hồ tàn. Xin đừng ân mặt đi, kéo con hoa ra người thiên cung. Ngay từ buổi sớm mai, xin cho con nghiệm thấy tình thương của Chúa, vì con vẫn tin cậy nơi Ngài. Xin chỉ dạy đường lối phải theo, vì con nâng tâm hồn lên cùng Chúa. Xin cứu con thoát khỏi hình thù, lạy Chúa bên Ngài con chú ân. Điều đẹp ý Ngài xin dạy con thường hiền, bởi Ngài là Thiên Chúa của con. Xin thần khi tôn lành của Chúa, dẫn con đi trên miền đất phẳng phiu.
Lạy Chúa, vì danh dự của Ngài, xin cho con được sống. Bởi vì Ngài công chính, xin cứu con khỏi bước lần nghèo. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đến thiên thu vạn đời. Amen. Alleluia. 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 Lời Chúa trong thơ thứ nhất của Thánh Phêrô Tông Đồ. Anh em hãy sống tiết độ và tỉnh thức, vì ma quỷ thù địch của anh em như sư tử gầm thét rảo quanh tìm mồi cắn xé. Anh em hãy đứng vững trong đức tin mà chống cự. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác hồn con. Alleluia. Alleluia. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác hồn con. Alleluia. Alleluia. Ngài đã cứu chuộc chúng con, lạy Chúa trời thành tín. Alleluia. Alleluia. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Trong tay Ngài lạy Chúa, con xin phó thác hồn con. Alleluia. Alleluia. Lạy Chúa, lúc chúng con còn thương, xin Ngài cứu vớt cho. Khi chúng con đang ngủ, xin Chúa cùng giữ gìn, để cùng thức tỉnh với Đức Kitô và nghỉ ngơi an bình. Alleluia. Muôn lạy Chúa, giờ đây theo lời Ngài đã hứa, xin để tôi tớ này được an bình ra đi. Vì chính mắt con đường thấy ơn cứu độ Chúa đã dành sẵn cho muôn dân, đó là ánh sáng soi đường cho dân ngoài, là vinh quang của Israel dân Ngài. Vinh danh Chúa Cha và Chúa Con, cùng vinh danh Thánh Thần Thiên Chúa. Từ muôn đời và chính hiện nay, luôn mãi đến thiên thu vạn đại. Amen. Lạy Chúa, lúc chúng con còn thương, xin Ngài cứu vớt cho. Khi chúng con đã ngủ, xin Chúa cùng giữ gìn, để cùng thức tỉnh với Đức Kitô và nghỉ ngơi an bình. Alleluia. Chúng ta dâng lời cầu nguyện. Lạy Chúa, xin thương chiếu rải ánh sáng Chúa và bóng tối đêm nay, và ban cho chúng con là con cái Chúa được nghỉ ngơi an lành. Để nhân danh Chúa, chúng con được vui mừng thức dậy hưởng ánh quang ngày mới. Chúng con cầu xin nhờ Đức Kitô Chúa chúng con. Amen. Xin Thiên Chúa toàn năng cho ta qua một đêm yên ổn và giờ sau hết được chết lành. Amen. Mừng vui lên, lạy nữ hoàng thiên cung. Alleluia. Vì thánh tử mà được phong cơ mang. Alleluia.
đã phục sinh như lời người phán trước. Alleluia.